Welcome back to Vietnam. I'm not in Vietnam anymore, but I was, and while I was there, I had some of the tastiest street food that I've ever had in my life. And I want to take you guys out with us for one of those nights. So we gathered the troops at my grandma's house, and we headed out for the night. This is one of the most popular streets in Ho Chi Minh for street food, and it's so freaking packed here. So we found our tables and our low plastic stools of choice, yellow my favorite. Took a seat and started eating. This right here though, bánh cà, is one of my favorite street foods that you can get in Vietnam. Oh, hello. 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 I got my yellow stool. My favorite color of stool. People are just riding their motorbikes through here. And these are two foods I eat at home. Actually, not two foods. I eat bánh xèo at home all the time. My mom makes it, so we're gonna have to see how it compares. And if my mom's lacking, we're gonna have to go tell her that she's lacking. And you're gonna see the greens look really fresh though. Should I just drink a beer? Uống bia hả? Sao uống bia hả? Ủa sao vậy? I'm gonna try some of these. Cái đó được, mình ăn cái đó được. Ăn cái này được nha. Rồi cái này sao? Ăn cái đó cũng được. Bánh chuối. Bánh chuối. Đầy đủ luôn. Rất nhiều khác. Có mình ăn được. Nhiều đồ trong đây hả? Nhiều luôn. Không có bánh chuối. Không có. Pudding. Ngon. Ngon hả? Con thử cái này đi, đầy đủ hết, rất là ngon. Ngoài bánh chuối ra. Cái này cái gì ạ? Cái này là giống bánh bột lọc không? Bánh ở dưới nó mùi. Mời cả nhà nha. Mời cả nhà nha. Ngon. You wanna try some? No. Không à. Cảm ơn. Lát no, ăn thử rồi. Chắc lát sang. Uống bia sợ lát té trên xe. No, quay đi. No, làm cho. Quay đi. Anh đi quay đi với anh rồi. Hai bánh suối là ngon. Mai đẹp. Có khăn che ướt không? Anh có lấy cho chị mấy cái đi. So good. I wish I had more of these in the States, but it doesn't seem too popular. Ngon. Ngon lắm. Crunchy, and you get the savoriness and saltiness from the shrimp. It's like a perfect seafood dish. And with the nước mắm, of course, you put on everything, right? So it tastes great. Ăn nhầm không? À. Có lấy không? Xong làm ăn. Đi ăn ớt không? Bỏ vô. Ớt hả? Dạ, mình bỏ vô mà tôi ớt. Phi. Thì xong biết con treo không? Xong biết con treo không? Cái gì hả? Anh thấy cái này nhiều. Dũng. Thế ăn được. Xong biết con treo. Ăn một chế giống cả đồ gì không có đó nhiều rồi. Cái này là ốc á. Ốc mút còn gọi hả? Đây là ốc. Okay. No, come on, it's uni. Sea urchin. Oh, sea urchin? Both. Okay. It's uni. Have some. Oh my god. I almost killed this whole beer. Xong cũng hơi rồi. Con lấy gì? Con lấy này hả? Cái này, cái đó dơ. It's okay. I still don't like sea urchin. Cái đó của sao? Tastes like the sea. It tastes like sand. Kho Sài Gòn nhiều à. Tôi vô đó tại mát, còn mày mát lắm rồi. I don't know mà mát lắm rồi. Cái này là cái gì hả? Chén trứng thôi. Chén trứng hả? Trứng. Ồ, làm cái trứng rồi bội đâu rồi đó rồi. À, ok. Fried egg. Trứng nó còn có những chổng không vậy bé anh? Phải làm không? Con phải quay. Giống như thế này. Con qua kia con hỏi động hơn. À, được rồi, không có sao đâu. Robert.
Cho ăn trộn, ăn trộn. Không phải cho bà ăn rồi, Sen ăn đi. Cái gì? Ý là ăn ở đây rồi. Nóng nhiều nha. Ngon không? Ngon. Cậu có ăn nhiều. Cậu một thêm cái ngon khỏi. Mà chưa ăn. Cho con làm đi. Chấm cái này nha. Em được không? Trying to, do you have Ở any? đây không? Nè Tạo muốn quay không? Cậu quay. Yeah, bảo rồi. Yeah. Mở lên rồi. Cành nó có 4 triệu độ. Yeah. Phải cầm thôi. Cái này là cái gì vậy? Nước chấm. Nước, no, cái này. Heo. Trứng hào. Hào. Hào, trứng. Thịt. Em đi mua cái gì? Xem. Dạ. Ăn nó nhiều à. Còn áo này chứ hả? Ăn sọ, ăn đó là cái bụng mà sang đào. Con với bà không ăn chứ nữa. Tại không có con mà nấu xoa đâu mà. Ngon mà nóng. Như thì hơi đỏ. Hơi đỏ đúng không? It was too hot, but it's really good. Út chạy xe. Út chạy xe không được. Con gói rồi, con gói Nè, rồi. Sang có Ở đây. Phi để bảo quay cho. Yeah, cảm ơn. Trứng này thấy ngon không? Bán sale time. Cái này trứng gì vậy? Hả? Ăn luôn, ok. Ăn, sợ mà ăn. Con gói là con cuốn lại. Không có chất làm cái đâu. À. Chắc ăn không? Sọt đến ở gì? Các bạn ngon. Phải không có nấu à? Ngon. Ngon hả con hả? Mà má làm ngon luôn. Má làm cũng ngon luôn. My mom makes it good too. Trước 3-4 bữa gì đó. Có vị là không để gì. Em rất cho tôi bỏng cho bà thì có 2 đứa cho một. Mà lát đó đây nói ra là chỗ cái So one thing that everyone does in Vietnam after the meal is that they like to go to a coffee shop at night and just hang out. It seems that after school, after work, most people just like to go to a coffee shop and talk and hang out, have a couple drinks, have a couple snacks, and call it a night afterwards. Cho một gói xôi đi chị. Có ăn xôi gì? Cái nào ngon? Cái nào ngon? Cái nào? Cái gì con có chết luôn. Mọi thứ chút đi. Mọi thứ miếng ha, hỏi đi cho con. nước dừa đầy đủ không con? Hết nước dừa. Bao nhiêu con? Dạ 40. Để về ăn luôn hay gói lại anh? Không biết ăn đây. Ăn luôn phải không? Cảm ơn nha. Cảm ơn con. Cảm ơn. Cảm ơn. À, không có hả? Wow. Giờ nè, bây giờ 1 tháng. Ê, xích vô. Khoan, phi. Rẻ. Hỏi đây nó an toàn không? Okay. Ủa học nhiêu? Mấy trăm ngàn một tháng đúng không? Where do you get that from? There's a street vendor. 1 tháng đi học bao nhiêu On the tiền street. trong trường á? 500 mấy 1 tháng. 30 một phi quay phi được không? Quay được không? Đây để bảo Cầm quay thôi. cho. Sang quay được. Nè đậu luôn không? Quay đậu luôn. Cái nhà lá vườn Việt Nam. Này sẽ hồi nhìn lại quay phim. Is it focusing? Yeah. Okay. Yeah. Ngon không? That was good. Ngon không? Hồi coi lại có quay trên trời á. Yeah. Thế Út làm cái gì vậy? That was good. Wow, ngon quá. Ăn một cái chèn. Em nghe anh ơi. Xin lỗi bé. Đúng rồi hả? Mai em chưa khui, ngày mai mới khui. Cái bự đúng, ngày mai em mới khui. Nhà có tôi về. Thứ 2 Phi sang về, thứ 3 của tôi về. Tao mới hỏi đó. Ai? Trong nhà với miệng cô bên. Yeah, me. Về đây. Lại cho thằng Hùng. Đây, xem.
thằng Hùng á, nó lấy được 10 mấy chai. Sang xỉn hả? Nội nó lấy được 10 chai. Xin nói vàng, xin nói nhớ này hai cái. Món này nè. Để ăn. vậy hả? Cảm ơn nha. By far the best sticky rice I've ever had in my life right there. Apparently they sell out at the end of every single night, so they make that much and they sell out. It's kind of crazy, but it's still so good, so I can see why it's like that. Definitely the best when it's like freshly made and not packaged in like plastic that you would get from like your regular Asian supermarkets. I had some fruit tea to finish out the night, and I will see you guys in the next episode coming very soon. Here's a little sneak peek. Peace out, guys. Thanks for watching. Have a good one. Bye-bye.